cái cân nặng như thế nào là healthy và tại sao nó healthy. Cái ngành công nghiệp đó phát triển lên đó với mục đích là lợi nhuận, chỉ vậy thôi. Họ không quan tâm tới sức khỏe của mình, họ bỏ trong đó rất là nhiều thứ kinh nghiệm. We are what we eat là chính xác, toát mồ hôi ra mỡ là không có đúng đâu. Xin chào các bạn đến với chương trình Gen Health Podcast, và khách mời của mình hôm nay sẽ là một người rất là đặc biệt nha. Thế là bác sĩ Trần Anh Khoa, đúng Khoa nhỉ? Trần Anh Khoa. Đúng rồi. Khoa tốt nghiệp Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, làm luận án tiến sĩ ở Nhật và hậu tiến sĩ là neuroscientist ở Harvard bắt đầu năm 2021. Và hiện tại Khoa đang công tác ở bệnh viện của University of Maryland và khoa Internal Medicine là nội tổng quát. Chào mừng Khoa đến với chương trình. Cảm ơn Lên. Hôm nay là một trong cái đề tài mà mình thích thú nhất, đấy là vấn đề quá cân. Một tuần mình tập 5 buổi trở lên mà tập nặng, mà mãi mới gần đây mình mới kéo được cân của mình xuống. Thế thì bây giờ mình sẽ Khoa là chuyên gia về môn này nha, thì mình sẽ hỏi bắt đầu một vài cái này. Đầu tiên là quá cân thì có tồi tệ gì không Khoa, và nó có ảnh hưởng gì với sức khỏe cơ người không? Cái cân nặng nó nếu mà tăng quá nhiều trên cái khuyến cáo thì nó sẽ liên quan tới những cái bệnh rối loạn chuyển hóa đầu tiên, rồi sau đó đến sa sút trí tuệ, tim mạch, tăng rất là nhiều nguy cơ tử vong trong tim mạch và stroke, đột quỵ. Cân nặng là một cái vấn đề bàn cãi mà ai cũng nói tới hết, thậm chí không những cái người quan tâm tới sức khỏe mà còn quan tâm tới vóc dáng nữa, thì họ cũng thích là một cái thân hình như nhau thôi, chứ không có thích là một cái người quá mà. Làm sao để biết là mình có quá cân hay không? Thì mình ngoài nó như trừ những trường hợp mà mình thấy các bạn nhìn rất là rõ nhé, là người to phình rồi là di chuyển khó nhọc lên cầu thang là cứ thở phì phò và toát hết mồ hôi, không vận động được, thì cái trường hợp đấy là rõ ràng rồi. Thế nhưng mà để như một người bình thường mà vẫn hoạt động bình thường, thỉnh thoảng hay chơi thể thao đấy, làm sao biết mình quá cân hay không? Mình biết là có cái body mass index, chỉ số BMI. Thế nhưng mà như mình biết là cái chỉ số đấy thì nó đo rất là đơn giản, nó lấy cân nặng so với chiều cao. Thế có những bạn vận động viên thì có bạn cơ nặng hơn là mỡ. Thế có những bạn mà rất là nhẹ, người ta gọi là skinny fat. Thì các bạn đấy BMI chắc là rất ok, nhưng mà cũng đâu có nghĩa là khỏe hoàn toàn. Thế thì bây giờ mình nói là về những người quá cân thì như thế nào gọi là quá cân? Cái câu hỏi thật ra rất là hay, tại vì những nghiên cứu về cân nặng á, nó dựa trên dữ liệu mà nó đã có từ rất là lâu rồi, có thể là từ cả 100 năm trước rồi. Thì người ta chỉ có track đơn giản là cái BMI thôi, người ta thấy cái người này BMI cao thì liên quan tới những cái vấn đề khác. Nhưng mà những cái nghiên cứu đó, vì người ta theo dõi như vậy, nó chỉ mang tính chất là thấy một cái association thôi, thấy một cái sự liên quan thôi, chứ để mà gọi là cân nặng cao gây ra cái bệnh đó thì nó không có direct. Có nghĩa là mình không có thấy được thật sự là liệu cái direct nó có hay không, nó chỉ có một cái association thôi. Bởi vì vậy á, rất là quan trọng hiện nay mình phải focus vào cái chuyện là cái cân nặng như thế nào là healthy và tại sao nó healthy, có nghĩa là nó phụ thuộc vào cái khối lượng cơ trong cơ thể và cái khối lượng mỡ trong cơ thể, chứ không phải chỉ đơn thuần là giảm cân. Tại vì người ta thấy là cái người mà cân nặng quá thấp, có nghĩa là cái khối lượng cơ của họ quá thấp, thì cũng nguy cơ tử vong vẫn cao. Ví dụ một cái trường hợp rất là điển hình, có nghĩa là ở một cái người so sánh giữa hai cái bệnh nhân với nhau, một cái bệnh nhân mà ví dụ như là ung thư hoặc là một cái vấn đề gì đó bất ngờ xảy ra, ví dụ như là stroke, thì hai cái bệnh nhân đó, cái người mà cái khối lượng cơ tốt hơn thì họ sẽ có cái survival rate cao hơn, họ sẽ sống tốt hơn, họ khỏe mạnh lâu hơn và cái tuổi thọ họ kéo dài hơn so với một cái người là một cái cân nặng quá thấp. Vậy câu hỏi tiếp theo đặt ra là vậy thì cân nặng như thế nào là đúng, thì nó rất là phụ thuộc vào cái lượng cơ và cái lượng mỡ trong cơ thể. Đương nhiên theo tất cả khuyến cáo hiện giờ thì người ta chưa có một con số nhất định là chính xác là bao nhiêu. Người ta vẫn dựa trên cái guideline cũ, có nghĩa là BMI. Người ta vẫn cho là đối với người châu Á mình thì BMI duy trì cỡ 21 tới 23 là phù hợp. Đối với người Mỹ đen thì họ sẽ duy trì cái lượng BMI có thể cao hơn, là tại vì cái cơ thể họ đa phần là họ chuyển hóa tốt hơn, nên cái BMI họ khuyến cáo là có thể là từ 22 tới 25 là vẫn trong mức tốt. Đó, nhưng mà như mình nói đó, tất cả những khuyến cáo đó dựa trên cái bằng chứng này đã lâu rồi, mà những cái cập nhật mới bây giờ quan trọng nhất là mình phải focus vào cái chuyện là tỷ lệ mỡ bao nhiêu và tỷ lệ cơ bao nhiêu, chứ không phải còn là BMI nữa. Thì lúc nãy Khoa cũng có nói qua một cái là thừa cân thì dẫn đến rất nhiều bệnh lý, bệnh nền, chuyện về rối loạn chuyển hóa.
Thế như mình được biết thì nó còn có mỡ đọng vào thành động mạch thì không nói, nó còn có gọi là visceral fat đúng không? Có phải là cái gọi là mỡ nội tạng đúng không? Chính xác. Vậy thì như mình nói đó, nó phụ thuộc ở đây không phải là cân nặng nữa, mà quan trọng là cái mỡ, cái thành phần mỡ trong cơ thể nó như thế nào. Vậy thì cái câu hỏi của Linh đó là những cái mỡ trong nội tạng nó gây ảnh hưởng như thế nào, thì để mình quay về cơ chế sinh học một chút xíu trước khi để xảy ra cái trường hợp mà mỡ nó tích tụ ở những cái thành mạch hoặc là ở những tế bào, để xảy ra tới cái tình trạng đó là quá nặng rồi. Trước khi xảy ra cái tình trạng đó là cái tế bào của mình nó phải hoạt động rất là nhiều để nó giảm tối đa cái chuyện mỡ tích tụ. Bạn cứ tưởng tượng mỗi cái tế bào á, nó như một cái thế giới vậy, nó có cái cổng để đi vô, nó có những cái cơ quan vận chuyển để trong cái tế bào đó. Thì bây giờ cứ tưởng tượng nếu mà một cái dư thừa năng lượng hoài nó không có sử dụng hết thì nó phải tích trữ, trở thành mỡ để nó tích trữ. Nó tích trữ thì giờ một cái thế giới nhỏ vậy đó, nó phải vận chuyển trong đó. Và bạn cứ tưởng tượng là mỡ nó ứ động trong đó hết rồi thì điều gì xảy ra? Cái vận chuyển nó không còn hiệu quả nữa. Những cái tế bào đó nó bắt đầu phải bị chậm lại, nó y chang là tắc nghẽn giao thông vậy đó, đúng không? Đường phố mà lưu thông tốt thì xe cộ mới đi lại được, giờ đường số tắc nghẽn do đang xây dựng nhiều quá thì nó sẽ bị tắc nghẽn. Thì bắt đầu tế bào nó bắt đầu ứ động ra đó, rồi mỡ nó bắt đầu tích tụ ra những cái vị trí khác đó. Nên thành ra là cái chuyển hóa bây giờ đã kiểu như là tới mức là quá nặng nề rồi. Và đương nhiên cái mảng xơ vữa ở trong tất cả những thành mạch hoặc là trong tất cả những cơ quan, nó gây ra rất là nhiều yếu tố, nó kích thích hàng loạt các yếu tố gây viêm, gây ra một cái hệ thống viêm toàn bộ trong cơ thể. Nó ảnh hưởng xấu rất là lớn tới toàn bộ cơ thể, tại vì những cái phản ứng viêm đó nó chạy khắp cơ thể. Và bạn cứ tưởng tượng là nó liên quan tới những cái bệnh mãn tính, những cái bệnh những cái ung thư, hoặc là những cái nguyên nhân gây tử vong hàng đầu như là đột quỵ hoặc là nhồi máu cơ tim hiện nay đều là do những cái chuyện đó hết. Mình nghĩ là chắc là nó phải liên quan đến nhiều khía cạnh đúng không? Ví dụ một người mà bị tăng cân thì ăn uống là một chuyện này, nhưng mà mình biết có những người ăn cực kỳ nhiều mà không bao giờ béo, không thấy các bạn ấy béo. Thì mình nghĩ là ăn uống là một chuyện, mà ăn uống cái gì, ăn uống bao nhiêu, rồi sau đó là cái chuyển hóa cơ thể của bạn, cái metabolism như thế nào này đúng không? Và cái nữa là cái vận động nữa. Như mình mà bây giờ mình ăn, chắc là bản thân mình bây giờ mình cảm giác mình ăn bằng 1/3 hồi còn thanh niên. Nhưng mà hồi thanh niên thì không bao giờ mình lo béo, nhưng mà bây giờ rất là dễ bị tăng cân. Đó, thế thì theo như khoa thì trong xã hội hiện đại ngày nay ấy, mà nhất là những người ngồi văn phòng nhiều như tụi mình á, thì cái nguyên nhân gì là cái nguyên nhân chính để dẫn đến tăng cân? Thì cái nguyên lý cơ bản nhất của tăng cân là cái lượng calo đi vào. Cái đó là cái nguyên nhân, cái gọi là cái nguyên lý cơ bản nhất. Có nghĩa là nếu mà calo đi vào dư thừa thì chắc chắn là nó sẽ tổng hợp thành mỡ để dự trữ. Nhưng mà cái lượng calo đi vào thì mình phải nhấn mạnh ở nhiều thứ lắm. Bây giờ người ta thấy có những cái bằng chứng, nó thấy rất là những cái thứ quan trọng lắm. Ví dụ như cái lượng calo đi vào đó trong khoảng thời gian là bao nhiêu, rồi cái lượng calo đi vào đó dưới những cái chất như thế nào, có nghĩa là cái quality of food đó, nó là cái gì. Vậy tại sao hồi xưa mà mình nói khi mà mình còn trẻ thì cái thời 10 năm trước mình đã ăn nó khó tăng cân lắm, tại vì thật ra cái thực phẩm hồi xưa nó vẫn còn clean hơn bây giờ. Cái xã hội thực phẩm, cái thực phẩm công nghiệp hiện tại á, là nó rất là biên nghiệp. Thật sự mà nói, cái ngành công nghiệp đó phát triển lên á với mục đích là lợi nhuận, chỉ vậy thôi. Họ không quan tâm tới sức khỏe của mình, họ bỏ trong đó rất là nhiều thứ gây nghiện. Ăn nhiều một miếng là chắc chắn thèm. Mà cái tế bào của mình cực kỳ hay, bạn cứ tưởng tượng là nó phải thay đổi mới liên tục, nó phải cần những cái thành phần để nó xây dựng liên tục. Vậy giờ giả sử nó thiếu thành phần thì nó kích thích ở tín hiệu gì? Ăn thêm. Nó phải cần xây dựng thêm. Giờ nó thiếu những cái vitamin cần thiết thì nó kích thích ra để cơ thể mình hấp thu thêm. We are what we eat là chính xác. Có nghĩa là cái tế bào nó tạo bởi những cái chất mà mình ăn vô. Vậy giờ nếu mà mình ăn toàn là junk food thôi, junk food nó chỉ là đơn thuần là calo thôi, nó chỉ là mỡ nhanh hoặc là đường, nó không có chất vi chất, nó không có đủ vi chất, thì cơ thể mình nó kích thích đói liên tục, nó thiếu chất liên tục, là tại vì cái tế bào nó đâu có đủ nguyên liệu cần thiết để xây dựng đâu. Bây giờ tôi thiếu cái chất này mà anh đâu cung cấp đủ với tôi đâu, thì tôi phải ăn, tôi phải kích thích anh thôi. Nên thành ra mình cảm giác là mình đói liên tục, mình ăn liên tục, cách vô tình là chắc chắn mình sẽ ăn nhiều hơn cái nhu cầu. Vậy giờ đơn giản thôi, nếu mà quay lại mình ăn miếng thịt, mình ăn một miếng cá phi lê đủ chất là đảm bảo sẽ no nhiều và lâu, thì cái chuyện đó là chắc chắn là mình sẽ không có bị dư thừa năng lượng, đúng không? Đúng rồi. Thì có một cái nghiên cứu rất là hay
của NIH tài trợ là Bộ Y tế đó, Bộ Y tế Mỹ đó, nó rất là extreme, nó nhốt 2 cái nhóm người lại trong vòng 20 ngày đó. Nó phát đồ ăn miễn phí, nhưng một nhóm thì ăn toàn là thoải mái, không thích ăn gì, ăn đồ ăn nhanh cũng có. Còn một nhóm nó chỉ ăn clean food thôi, bao gồm là whole food, ví dụ như thịt, cá, rau, củ quả, chỉ vậy thôi. Và sau cái khoảng là 3 tuần, 4 tuần đó thì người ta thấy cả hai bên đều được ăn thoải mái. Có nghĩa là không có limit gì ở đây hết. Nhưng mà cái nhóm mà ăn whole food á, thì nó giảm cân. Giảm cân xuống đấy, hoặc là cân nặng hầu như là không thay đổi ở một số người. Có nghĩa là tự họ ăn thoải mái, nhưng mà cái tín hiệu của tế bào nó báo lên là đủ chất rồi, nó không ăn thêm, nó nhu cầu như vậy thôi. Còn một nhóm là ăn chơi thoải mái, nhóm nó tăng cân quá trời. Đó thì rất là hay. Thì cái năng lượng đi vào nó determine cái chuyện là tăng giảm cân hoặc là tăng giảm mỡ ở đây rất là nhiều. Ngoài ra thì đương nhiên nó cũng phụ thuộc vào cái chuyện là cái chuyển hóa của mỗi người khác nhau nữa. Như lúc nãy ngay từ đầu mình giới thiệu tại sao người ta determine cái BMI khuyến cáo cho người châu Á là khoảng 21 tới 23, trong khi đó người da đen có thể là 22 tới 25, tại vì cái chuyển hóa cơ bản của cái người đó, của mỗi người sẽ là khác nhau. Ví dụ như mình lớn rồi thì cái hormone mình cũng giảm xuống, cái khối lượng cơ mình cũng có thể là giảm xuống. Mình ít vận động hơn hồi xưa, 18 tuổi thì suốt ngày đi chơi cái này đi chơi cái nọ, nhưng mà giờ 30 tuổi thì ngồi văn phòng hết 10 tiếng một ngày thì cái vận động chuyển hóa của mình nó sẽ giảm xuống rất là nhiều. Thì đương nhiên là cũng là về cái cán cân đó thôi. Thế như Khoa giải thích thì mình hiểu là mình ăn junk food ấy thì rất nhiều calo. Ví dụ như đơn giản mình hồi trước mình ăn một túi chips chẳng hạn, một túi chips mà ăn xong mà vẫn còn thấy thèm, vẫn còn đói, mặc dù cái túi chips ấy nó phải 700-800 calo là chuyện bình thường. Trong khi đó mình ăn một bát cơm, không, một bữa cơm mà có đầy đủ chất nó chỉ còn tầm 600-700 calo là rất no rồi. Tại vì 600 calo là ok rồi. Nếu mà trong trường hợp các bạn mà muốn giảm cân ấy thì không những là ăn ít calo mà ăn cái gì để cho mình đỡ cảm giác đói. Tại có những hồi trước mình không biết giảm cân, mình cứ ép là cái nhịn cái này nhịn cái kia. Thế nhưng mà lúc ăn thì lại lúc ăn thì vẫn uống cốc coca gì đếm calo nhé, hoặc là cái mà mình không biết nữa là nước hoa quả. Nước hoa quả mình cứ tưởng là uống rất là khỏe, nhưng mà thực ra là nó cực kỳ nhiều đường. Ok này, tức là bạn phải ăn whole food này, đừng có ăn processed food, thực phẩm đã được chế biến qua nhiều rồi này. Và như hồi trước mình có đeo một cái CGM gọi là constant glucose monitoring ấy, thì mình mới tình cờ mình phát hiện ra là ví dụ mình uống nước ép dưa hấu là cái glucose spike của mình nó sẽ lên rất là nhanh. Thì mình cũng được tìm hiểu là nếu mà glucose spike nó lên nhanh mà nó crash nhanh, nó xuống nhanh thì nó cũng sẽ tạo cảm giác đói. Thế cái cơ chế như thế, nó giải thích như thế có đúng không Khoa, và nó hoạt động như thế nào? Những cái loại đường từ trái cây, hoặc là những cái loại, hoặc là tinh bột đi chẳng hạn, tinh bột hoặc là những cái loại tinh bột ví dụ như cơm mà mình nấu thành cháo đi, thì những cái loại đó nó hấp thu rất là nhanh. Cái chuyện đưa vào nhanh nó kích thích một cái sự tăng đột biến insulin lên cao như là có, như mình giải thích đó là rất là nhiều cái bằng chứng cho thấy là cái sự tăng nhanh insulin cao vậy nó đưa hết đường vào trong tế bào, làm cho thật ra đường trong máu nó lại thấp, nó lại kích thích tín hiệu là crash mất rồi, mình bị thiếu đường mất rồi, mình lại rất là mệt mỏi sau một cái bữa ăn nhiều tinh bột. Mình cảm thấy thật ra là mệt mỏi, thèm ăn, rồi hoặc là run tay chân, hoặc là nó như một cái cảm giác là bị say cà phê vậy đó. Thì mình thấy rất là khó chịu. Thì cái đó nó lại kích thích lên, đường đâu hết rồi, bây giờ mình phải ăn tiếp thôi. Đó, nó lại tiếp tục kích thích để mình ăn vô. Tất cả những cái thực phẩm mà nó hấp thu nhanh á, nó đều làm cái insulin tăng nhanh như vậy. Nhưng mà cái insulin đó nó kéo hết đường vào trong tế bào, và đường mà mình thật ra mình muốn cần đường để trong máu để chuyển hóa thành năng lượng, thì cái đường đó bị nhốt ở trong tế bào rồi. Rất là nhiều đường bị hấp thu, ví dụ như đặc biệt là chuyển hóa lại thành glycogen hoặc là mỡ để hấp thu, dự trữ hết, chứ không còn đường trong máu nữa. Nên cái cảm giác ở đây rất là khó chịu, là vì đường mới ăn vô thì rất nhiều, nhưng mà sau đó thì lại ngay lập tức giảm, tại vì nó cất vô mô mỡ hết. Giờ Khoa có thể giải thích được sự kỹ thêm một chút về cái cơ chế hoạt động nó không? Ví dụ mình ăn cái gì nó có đường đi, giả sử là hai loại, nhưng một loại là thức ăn healthy nhá, còn một loại là ví dụ ăn cơm chẳng hạn, cơm là chất bột, tinh bột, đúng không? Mình cứ để ý là mình ăn cơm là thể nào mà đường nó cũng lên rất là nhanh. Thế bây giờ giả sử mình ăn cơm so với cả mình ăn khoai tây thì sao? Mình nghĩ khoai tây sẽ đỡ tinh bột hơn là cơm trắng. Thì lúc mà mình ăn vào ấy thì vào qua dạ dày để sau xuống ruột,
thì bắt đầu nó chuyển hóa, nó tách ra thành đường, đúng không? Là glucose, đúng không? Thì nó nằm ở trong máu mình. Thế thì nó nằm trong máu thì sau đó là như thế nào thì cái đường đấy nó sẽ vào tế bào, và như thế nào thì cái đấy nó sẽ trở thành mỡ? Để trước khi mình nói về đường trong máu đi thì mình nói ở trong ruột á. Tại vì cái quan trọng ở đây á, cái chuyện mà hấp thu nhanh hay chậm là nó nằm trong ruột, nó trước khi nó xảy ra vào máu. Có nghĩa là cũng là củ khoai, cũng là gạo, nhưng mà do cái tinh bột trong cái củ khoai đó nó sẽ đi kèm với rất là nhiều chất xơ. Nên thành ra bạn cứ tưởng tượng là cái loại đường đó y chang là một cái hỗn hợp, đúng không? Một cái hỗn hợp mà nó quá nhiều chất xơ mình không hấp thu được. Thì nó làm cho cái chuyện hấp thu cái đường đó từ ruột, từ lòng ruột đi vô máu nó chậm lại. Chứ một khi nó đã vào máu nè, cái cơ chế của nó sẽ là như nhau. Nên cái nhanh chậm ở đây á, là do cái thời gian nó giữ trong ruột là bao lâu. Tại vì tinh bột từ gạo hoặc là từ khoai tây sẽ là như nhau. Cái chuỗi đó, tinh bột nó sẽ cắt nhỏ ra thành glucose hết. Quá trình đó nó xảy ra xong, glucose được hấp thu đi vào máu, thì cái glucose đầu tiên, cái tín hiệu của nó sẽ tới tế bào tụy. Khi nó kích thích một cái thụ thể ở trên tuyến tụy, cái xong tụy nói ok, đã thấy tín hiệu glucose rồi đó, thì khi đó tụy mới tiết ra insulin. Như mình nói đó, mỗi cái tế bào là như một cái thế giới vậy đó, và có sẽ những cái cổng, thì cái insulin nó kích thích vào những cái tế bào khác và làm cho cái tế bào đó nó sẽ vận chuyển, đưa cái cổng nó lên cái màng tế bào và nó hấp thu đưa glucose vô những cái tế bào đó, đặc biệt là tế bào cơ hoặc tế bào mỡ. Mà đặc biệt là sẽ còn rất là nhiều tế bào khác quan trọng sử dụng glucose, thì nó phải luôn có những cái cổng đó duy trì để nó đưa glucose vô thành năng lượng. Ví dụ như là tế bào cầu hoặc tế bào não. Có hai cái định nghĩa mà mình tìm hiểu theo cái insulin, nó gọi là insulin resistant và sensitivity, đúng không? Tức là thực ra nó chỉ nói một cái. Khoa có thể giải thích kỹ hơn một chút về nghiên cứu về cái cơ chế của insulin này không? Tức là insulin resistant tức là như thế nào? Lúc nãy nếu mà Linh nhớ thì mình có đưa một cái ví dụ rất là dễ thấy về cái tế bào. Có nghĩa là một cái tế bào nó phải cần có những cái cơ quan để vận chuyển, những cái transporter ở trong cái tế bào để nó vận chuyển. Ví dụ như đưa cái cổng, ví dụ như cái tế bào mình đưa cái cổng lên, đúng không? Đưa cái cổng lên để đưa insulin vô trong tế bào, thì ở trong nội bào nó sẽ cần có những cái cơ quan vận chuyển, đúng không? Bây giờ giả sử một cái người mà cái năng lượng dư thừa tích trữ quá lâu, cái tế bào nó bị ứ mỡ ở trong đó, thì cái vấn đề chức năng ở trong tế bào đó nó vận chuyển không còn tốt nữa, đúng không? Có nghĩa là khi mà một cái tế bào nó nhận tín hiệu của insulin, đáng lẽ là nó phải cần một cái thời gian rất là nhanh để nó đưa cái cổng đó lên, mở cái màng tế bào ra, đưa insulin vô. Nhưng mà giờ giao thông tắc nghẽn quá, thay vì đi 30 phút thì giờ nó đi kẹt xe 2 tiếng. Giờ nó kẹt xe 2 tiếng nó mới ra tới đó, thì insulin cũng là cùng một cái lượng insulin, nhưng mà cái tín hiệu ở đây rõ ràng nó đâu có hiệu quả nữa. Cái tế bào nó đâu có hiệu quả nữa. Cái chuyện insulin resistant ở đây có nghĩa là cùng một cái lượng insulin đó, nhưng mà nó không có đáp ứng được cái nhu cầu là cái tế bào đó hoạt động đúng, đưa insulin vô cất trữ, làm cho cái chuyện là đường trong máu nó cao hoài. Tại vì cái đường đó nó cần phải đi vô tế bào, ví dụ như nhưng mà không vào được hả? Không vào được, đúng không? Không vào được. Cái đường đó nó lại làm cái chuyện gì nữa? Cái đường cao lại tiếp tục kích thích tế bào tụy. Này, ủa, mãi mà sao tao vẫn ở trong thành mạch chưa có được vào tế bào. Tụy nó trời ơi, chừng này insulin chưa đủ, tao phải tiết thêm. Đó, tiết insulin ra nữa. Nó thành ra là riết rồi cái xong tế bào tụy nó cũng đuối luôn. Đó, cái chuyện nó sẽ tạo thành một cái vòng như vậy. Nghĩa là tại sao gọi là tiểu đường? Tại vì là cái đường đấy nó trong máu, nó không vào được trong tế bào, đi tiểu ra đường, đúng không? Thì gọi là tiểu đường, đúng không? Đấy là cái nhất. Và cái thứ hai là mình nhớ là thời ba của mình cũng bị tiểu đường ấy, thì ông lúc nào thèm ăn ngọt, ăn nhưng mà vẫn mệt. Có phải là vì năng lượng nó không vào được trong tế bào cho nên là nó uể oải, đúng không? Nó cứ nằm hết trong máu, nó không hấp thụ được. Chính xác. Có nghĩa là mệt ở đây rõ ràng là cái đường nó đâu có đi vào được tế bào đâu. Cái đường đó nó không được đi được vào tế bào. Đường thì trong máu cao, nó gây một cái phản ứng viêm rất là lớn đối với những cái cơ quan khác. Nhưng mà cuối cùng cái mục đích chính là nó đưa vào tế bào để nó sử dụng thì nó không sử dụng được. Nên cái đó sẽ rất là mệt mỏi. Mà để xảy ra cái trường hợp đó, thật ra là một khi mà cái chuyển hóa của mình mà đã tới cái mức đường huyết cao á, là nó đã quá nặng nề. Thật sự mình nói là trước đó cái bước đầu tiên là insulin nó vẫn còn cố gắng nó hoạt động được, cái tuyến tụy nó vẫn cố gắng nó hoạt động được. Có nghĩa là khi đó thật ra là mình thấy đường huyết ổn định.
Đường huyết ổn định chẳng qua là cái độ nhạy cảm insulin nó phải tăng lên và cái nồng độ insulin trong máu nó phải cao lên thôi. Ừm, Nếu mà đo đường thì nó vẫn ổn định. Nên thành ra bây giờ ừm, là những cái cập nhật mới nhất á, hiện giờ người ta nói là liệu mà mình đo đường á thì còn chính xác không? Tại vì giờ tuy là đo đường và thấy đường bình thường, ừm, nhưng mà mình đâu có biết là cái người ừm, tới bệnh viện mà đo insulin và đã tiết ra chậm so với cái người bình thường rồi, thì là cái câu hỏi liệu người này có bình thường hay không là đã quá không bình thường ừm, rồi, đúng hông? Chứ giờ mà ừm, đợi tới đường huyết bình thường thì kết luận bệnh nhân thì chẳng khác nào là, ừ, kết luận là, bó tay rồi, đúng hông? Nếu mà đã nói là mình ăn cùng một số lượng tinh bột là như vậy nhá, thì hấp thụ nhanh hay hấp thụ chậm vào máu, tức là có tạo nên glucose spikes hay không? Nó ảnh hưởng như thế nào đối với cơ thể hả Khoa? Glucose hoặc là insulin spike á, nó Ừm, chắc chắn sẽ có, nó chắc chắn sẽ có. Cái gì nó cũng sẽ kích thích insulin spike hết, mỡ cũng có, đường cũng có, đạm cũng có. Cái người ăn đạm không họ vẫn tăng insulin, chứ hông phải là không tăng insulin, tại vì insulin là cần ừm, thiết. ừm, Chẳng qua mình đang nói tới là cái chuyện đó nó xảy ra lặp đi lặp lại mỗi ngày nhiều lần và nó trong một thời gian quá dài thì nó mới gây bệnh lý. Tất cả mọi chuyển hóa nó là bình thường, chứ không phải là bất thường. Nó bất thường xảy ừm, ra khi mình overload nó, mình xảy ra quá nhiều, một cái spike hông sao hết. Nhưng mà giờ giả sử 100 cái spike mỗi ngày là có vấn đề, đúng hông? Nên thành ra ừm, mình cứ đổ lỗi cho cái chuyện, insulin spike, nhưng mà cái chuyện đó mình phải take a step back, mình phải lùi bước, mình nhìn coi thử là có thật sự là cái chuyện đó có vấn đề hông? Hông, cái đó là chuyển hóa cần thiết, cái cơ thể mình nó cần như vậy, cái insulin nó cần thiết để đưa tế bào lấy năng lượng, nó cần chuyển hóa insulin. Nhưng mà như mình nói đó, insulin nó chỉ cần 1 thôi, giờ mình ép nó là 100 thì đó là do mình chứ hông phải là do insulin. Thì đương nhiên mình cũng nên ưu tiên những cái thực phẩm mà tinh bột hấp thu chậm thì cái chuyện đó nó tốt hơn. Nó ừm, tốt hơn là như mình nói đó, cái insulin nó sẽ tăng từ từ, nó hông có tạo ra một cái crash là thiếu hụt đường huyết, thiếu hụt, năng lượng sau khi ăn một bữa lớn, thì cái điều đó tốt. Đó, rồi thêm một cái nữa là giả sử mà mình ăn cái mà insulin hấp thu nhanh thì bữa đó mình cố gắng ví dụ như mình ăn cháo đi, cháo thì chắc chắn là mình nấu nhuyễn nó ra rồi thì một cái chuỗi tinh bột lớn thiệt lớn giờ mình cắt nó ra nhiều bước rồi thì đương nhiên vô cơ thể mình nó chỉ cần chút xíu nữa thôi là nó cắt ra nhanh hơn. ừm, Thì chắc chắn là đường nó sẽ cao hơn thì mình ưu tiên ăn thêm những cái rau xanh hoặc là, rất là nhiều rau hoặc là những cái sản phẩm, để, làm chậm cái chuyện hấp chậm hấp thu. thu. Ừm, thì đương nhiên mình cũng phải balance giữa cái chuyện là mình enjoy cái chuyện ăn uống và mình, Ừm. sống một cách healthy hơn, chứ không phải là, cái chuyện này là mình, mình tới mức là mình không ăn gì. Như mình thì mình follow một bạn, gọi là, Glucose Goddess ở trên Instagram ấy, bạn đấy, người Pháp, và bạn nói về cái chuyện ăn uống như thế nào thì bạn bảo là cùng một cái phần ăn như thế, nhưng mà các bạn hãy thử là ăn rau trước và đạm trước và bột là cuối cùng. Thì chắc là cũng cùng mục đích là để cho có chất xơ với cả có chất mỡ trong trong dạ dày trong trong ruột, đúng không? Nó làm chậm chuyển hóa tinh bột. Thế là cùng một Đúng nguyên rồi, lý đấy hả? đúng rồi, chính xác luôn. Cái chuyện đó rất là rõ ràng như mình nói á, cái chuyện hấp thu nhanh hay chậm là nó nằm ở trong ruột hết. Chứ một khi Ừm, mà tất cả những cái men tụy nó tiết ra để nó cắt cái tinh bột nó thành những cái phân tử đường nhỏ rồi đó, đường đơn á, thì nó sẽ hấp thu là giống nhau, nó hông có gì khác ừm, biệt hết, đúng hông? Chỉ có vài cái phân đúng tử rồi, đường đơn thôi. Nhưng mà giờ quan trọng là mình bỏ cái gì vô trước để cho nó cái hỗn hợp đó nó hấp thu chậm lại chút thôi. chậm lại. Đúng Ừm. rồi, Thì cùng một cái đề tài này nhá, thì cộng đồng longevity có nhiều hack. Mình không biết cái hack này có ừm, đúng hay không, thì bây giờ kể 2 cái hack này. Một hack là một bạn uống, dầu ô liu trước, là một thìa dầu ô liu trước khi bạn ăn, là cái hack thứ nhất. Bạn thứ hai là uống giấm táo nhưng mà hòa vào một cốc nước, khoảng độ 200 ml nước ấy, mà 2 thìa teaspoon giấm táo và hòa vào, ừm. và bạn ấy uống cốc đấy trước rồi xong đó bạn mới ăn cơm. Thế thì 2 cái hack đấy Khoa là bác sĩ Khoa thấy nó như nào? Nếu mà xét về, hấp thu á, thì thật ra câu trả lời là mình không chắc, tại vì cái phụ thuộc cái mà hấp thu mỡ và hấp thu đường và hấp thu đạm nó rất là khác nhau. Cái men á, cái men mà để cắt đạm á, nó khác cái men cắt mỡ, mà nó cũng khác luôn cái men cắt đường. Nó cắt rất là Ừm, khác nhau, cái về về cấu trúc hóa học nó khác nhau, về cái men để nó tiêu hóa nó rất là khác nhau. Nên mình không chắc là hai cái phương pháp đó có phương pháp nào hiệu quả hơn hết, trừ khi là có cái máy ừm, đo, nhưng mà mình nghĩ là nó sẽ không hiệu quả. Tại vì lý do là nó đâu có liên quan gì đâu, rõ ràng mình đâu có thấy có một cái sự liên quan nào đâu, tại vì cái men chuyển hóa nó khác nhau mà làm sao mà nó hết được. Mà cái cũng là tế bào tụy hoặc là tế bào, làm mật tiết ra để tiêu hóa đồ ăn đó, thì ừm.
mà mình càng ăn nhiều thì nó tiết ra càng nhiều à, không có lý do gì mà để thiếu hụt cái mật. Nếu mà thiếu hụt mật á, và thiếu hụt mấy cái men tiêu hóa, chắc chắn người đó có những cái bệnh lý khác rồi, chứ không thể nào chút xíu đó mà giải quyết được cái chuyện là chậm tiêu hóa. Nhưng mà có cái này mình đồng ý nè, đó là uống dầu olive. Thì có nếu mà được thì dùng cũng được, tại vì cái dầu đó thì mình sẽ thấy cái mùi, nếu mà chưa quen thì cái mùi nó sẽ không có thoải mái lắm. Nhưng mà rất là nhiều bằng chứng hiện nay về thực phẩm dinh dưỡng, về những cái mình nói là những cái bằng chứng rất là solid, theo dõi hàng chục năm, thậm chí lâu hơn, và theo dõi cái số lượng người rất là đông. Có nghĩa là về trên người, và mình thấy những cái người mà khẩu phần ăn cái dầu olive nhiều hơn đó, thì rõ ràng về cái chức năng nhận thức khi về già, cái độ trẻ hóa, cái sức khỏe tế bào nó cao hơn. Thì đó không phải là một cái trend trong ăn uống không, mà đó là một cái mà nó đã xảy ra trước đây rồi, và bây giờ người ta thấy cái chuyện đó. Nên nếu mà phải chọn một trong hai thì chắc chắn là mình thấy cái dầu olive là nên. Mà nên nếu mà uống trước cũng được, uống sau cũng được, lúc ăn cũng được, trộn với salad cũng được, không nhất thiết là phải uống như vậy, cực đoan quá. Đúng rồi, mình dầu olive thì mình chưa thử, thế nhưng mà cái giấm táo thì đúng là mình thử và mình đo rồi. Thì mình có đeo cái CGM đấy, thì thử giấm táo thì mình thấy không hiệu quả. Ăn rau, xong đó ăn thịt, rồi ăn tinh bột thì mình cảm thấy chuyển hóa nó không chậm bằng là mình ăn thịt trước, sau đó mình ăn rau rồi ăn tinh bột. Cái đấy mình không hiểu tại sao, cơ thể mình thì nó thế. Thì mình cũng cố gắng là cùng một điều kiện, thì cùng một bữa ăn y như thế thì mình hái cái ăn thì mình thấy thế nào. Thì bây giờ thì mình cứ hack kiểu đấy thôi. Thế nhưng mà sau đó thì mình sẽ hỏi Khoa sau về một cái ví dụ giảm cân. Thực ra cái đấy nó vẫn chưa phải là cái mà thật sự nó giúp mình giảm cân đâu, nhưng mà từ hồi mình phát hiện ra cái hack mới đối với bản thân mình là mình giảm 4 cân trong vòng 4 tuần mà người nó khác hẳn luôn. Thì cái đấy mình sẽ nói về sau. Intake thì Khoa còn muốn bổ sung thêm điều gì nữa không? Intake thì có một cái ý này mình cũng thấy rất là hay, đó là cái về timing, cái thời gian. Cái thời gian đó thật ra bây giờ nó cũng không phải là trend, mà nó nhiều bằng chứng rất là support cái chuyện đó, bao gồm là những cái chế độ ăn, ví dụ như là intermittent fasting, hoặc là ăn uống như thế nào trong ngày. Thì cái timing nó rất là quan trọng, tại vì cái quan trọng đầu tiên á là cái về cái nhịp độ sinh học của cơ thể. Có nghĩa là thật ra mà nói á, cái cơ thể mình nó chịu rất là nhiều cái tín hiệu đồng hồ. Có nghĩa là tới cái giờ, nếu mà cái cơ thể mà mình ăn đúng giờ thì cái cơ thể mình nó cũng predict trước được là cái thời gian ăn nó sẽ là như vậy. Chứ nếu mà mình ăn quá ngẫu nhiên thì cơ thể mình nó sẽ kém hấp thu hơn, hoặc là nó sẽ có những cái chuyển hóa kém hơn so với cái thời gian ăn đúng. Rồi chưa kể là ví dụ như ăn nhiều vào ban đêm thì nó sẽ ức chế ngược lên cái melatonin, hoặc là làm cho cái giấc ngủ khó hiệu quả, hoặc là rất là nhiều thứ trong đó nữa, nên cái thời gian cũng rất là quan trọng. Nên mình nghĩ là ăn thì phải có một cái thời gian nhất định trong ngày phù hợp, và cố gắng giữ cái duy trì đó. Chứ ăn ngẫu nhiên, những nghiên cứu cho thấy là ăn một cái chế độ ngẫu nhiên cũng là cùng một cái lượng calo đó, nhưng mà cái người ăn ngẫu nhiên so với cái người mà ăn đúng giờ đó thì họ sẽ kém hiệu quả hơn trong cái chuyện là muốn tăng cân thì cũng khó tăng cân, và muốn giảm cân thì cũng khó giảm cân. Một trong hai cái có bảo là một cái hack, nhưng mà cái hack nó gồm hai cái. Đúng một cái của mình là mình chuyển từ hồi trước là mình nhịn ăn sáng, ăn trưa thì tầm 12 giờ mình mới ăn, và mình ăn tối ăn khá nhiều, và ăn tối khá muộn, tức là kiểu ăn cùng gia đình 7 giờ 7 rưỡi. Tức mình đi tập thể thao xong rồi mình mới ăn tối, tại vì buổi tối là bữa cơm của gia đình mà. Thì thường và nhiều lúc mình lại thuộc loại emotional eater nữa, tức là công việc và căng thẳng thì đấy thường lấy thức ăn để giải tỏa stress. Thì một trong những cái mà nó giúp mình thay đổi được là mình ăn tối với ăn rất ít hơn hẳn hồi trước, và ăn sớm. Rồi bữa tối của mình thường là chậm nhất là 6:30 là mình ăn tối xong rồi, và mình thường là 5:30 6 giờ là mình ăn. Còn sau đó thì có thể ăn tối xong 1 tiếng rồi mình đi tập nhẹ hay gì đấy tùy. Mà mình ăn sáng, mà cũng có cái hay là bình thường ấy, như hồi trước thì mình ăn tối như thế thì buổi sáng mình dậy mình không đói, thì chính vì thế nên mình nhịn đến trưa. Nhưng mà từ hồi chuyển ngược như thế thì sáng dậy là cồn cào, là bắt đầu dậy là sau đi tập rồi xong là ăn sáng. Thì đấy là có một cái lý do mà nó giúp mình nghĩ là giảm cân được. Và cũng không, lúc đầu mình nghĩ là không ăn tối thì tới tối nó sẽ đói lắm, không chịu được, nhưng thực ra không phải đâu. Sau khi mình thay cái cơ chế ăn như thế thì thấy buổi tối nhiều lúc mình ăn là đủ rồi. Thế đừng ăn để cho nó căng bụng ra. Đấy một cái nữa nhá, cái mindset của mình bây giờ sẽ là theo kiểu người Nhật, thì ăn chỉ 80% thôi, ăn để chỉ nó thưởng thức mà nó không đói thôi.
chứ còn không cần phải ăn cho đến thực sự là ăn cho sướng miệng. Sau khi đọc về mọi cái về cái năng lượng ấy, mà cái thức ăn của mình bây giờ nó rất là giàu năng lượng, giàu calo, thì bao giờ mình cũng nhắc mình một câu là thật ra cơ thể mình không cần nhiều năng lượng đến thế đâu. Ngày xưa người ta ăn chỉ một ngày một bữa, one meal per day, OMAD, bây giờ lại có cái trend đấy tôi chỉ ăn một ngày một bữa. Cứ dần dần mình không biết có dạ dày nó có nhỏ lại không. Thế nhưng mà bây giờ cái portion mình ăn, ngày xưa mình ăn xong mình còn thèm, thì bây giờ mình cứ ăn một cái portion xong đấy là mình thấy là đủ no rồi. Mình bây giờ mình tóm lại cho khán giả dễ nhớ nhé. Tức là có một vài cái điều cần lưu ý đến chuyện ăn này. Ăn lúc nào và ăn số lượng bao nhiêu. Đừng có ăn cho sướng miệng mà ăn để hết đói đủ là được rồi. Cái thứ hai là ăn cái gì, đừng có ăn processed food, đừng ăn junk food, mà ăn whole food. Cái thứ ba nữa là để ý đường, nhưng mình bây giờ mình hoàn toàn cắt đường này. Sữa chua mình mua cũng không đường, mà hầu như các nước kể cả Coca-Cola Zero mình cũng không uống nữa. Nước ép họ ngọt đấy, hay là dưa ngọt mình cũng không ăn nữa, tại vì mình không muốn chất đường vào thêm cơ thể. Sau này biết đâu đấy về cơ thể lại cơ chế bình thường rồi thì có thể là mình vẫn ăn đấy, nhưng mà bây giờ mình cứ tránh những cái đó. Thì bây giờ mình sẽ quay lại đến câu hỏi calorie out, tức là cái sự chuyển hóa của cơ thể. Tại sao có những bạn ăn rất nhiều mà chuyển hóa của bạn ấy vẫn rất tốt, mà vẫn đốt được hết toàn bộ năng lượng, mà tại sao bây giờ cái chuyển hóa của cơ thể của mình càng có tuổi nó càng chậm, là cái thứ nhất. Và cái thứ hai là hình như mình cảm giác là dân văn phòng ngồi nhiều, gọi là sedative lifestyle ấy, thì nó cũng làm hỏng một cái chuyển hóa của mình, đúng không? Đúng chính xác. Thì lúc nãy mình nói là calorie in rồi, còn out thì đương nhiên là nó phụ thuộc đa phần người ta từ 60 tới trên 70% á, là do cái chuyển hóa cơ bản. Mỗi cái tế bào cần đốt năng lượng để nó duy trì cái sự sống, lúc nào nó cũng vậy hết. Thì cái đó nó chiếm tổng lượng calo mỗi ngày là đã tới 6 tới trên 70% rồi. Thì đương nhiên cái người này, cái số lượng tế bào ít hơn, cơ nhỏ hơn, cái nồng độ hormone có thể thấp hơn, chắc chắn là sẽ đốt một cái lượng calo thấp hơn một cái người cái khối lượng cơ nhiều hơn, một cái cơ thể to lớn hơn. Đó là cái basic của người ta. Và chưa kể bên cạnh cái basic như vậy thì còn có những cái chuyển hóa khác nữa, ví dụ như là đốt năng lượng để tiêu hao thức ăn. Đó, có nghĩa là thức ăn đi vô nó cũng cần đốt năng lượng, tiêu hao cái đống thức ăn đó nữa. Mà đặc biệt á, là cái người mà ăn nhiều đường á, đường với mỡ nó cần rất là ít năng lượng để làm cái chuyện đó, để tiêu hóa. Nó cần rất là ít, nó cần 5-10% tổng năng lượng ăn vô thôi. Còn cái chuyện mà ăn đạm á, nó còn phải đốt, cơ thể mình nó phải đốt rất nhiều thứ để nó tiêu hóa cái đống đạm đó. Cái người bởi vậy cùng một cái lượng ăn, cùng một cái lượng calo, nhưng mà cái người mà họ ưu tiên khẩu phần ăn đạm nhiều hơn á, là cái cơ bản, cái nhu cầu để cần đốt cái đống năng lượng đó họ phải đi xài nhiều hơn rồi. Bên cạnh đó là những cái hoạt động khác thường ngày nhẹ nhàng trong không ngày, hoặc là cái hoạt động thể dục thể thao, nó cũng làm đốt cái năng lượng. Thì nó sẽ rất là phụ thuộc vào những cái cá thể khác nhau. Mà chưa kể, nhưng mà nói ngay từ đầu á, là nó còn phụ thuộc vào cái nguồn gốc của cái người đó, cái gốc của cái người đó, cái genetic của cái người đó nữa. Thì như mình nói, cái người châu Á mình có thể là cái chuyển hóa mình sẽ chậm hơn so với một cái người da đen chẳng hạn. Thì nó phụ thuộc vào rất là nhiều yếu tố. Và đặc biệt là ví dụ như lúc nãy Linh có nhắc tới cái chuyện người già đó, cái người khi mà mình lớn tuổi hơn á, thì thật ra cái chuyện giảm chuyển hóa là có, nhưng mà thật ra rất là thấp, rất là không phải không đâu. Tại vì cái số lượng tế bào hầu như nó cũng là như vậy à. Cái mà có thể thay đổi đây là cái khối lượng cơ nó có thể giảm xuống một chút, nhưng mà hầu như nếu mà một cái người già mà họ vận động nhiều á, khối lượng cơ cũng sẽ không thay đổi nhiều đâu. Đó, đúng không? Cái tổng tế bào nó cũng sẽ là như vậy. Cái chuyển hóa có thể chậm hơn chút do những cái hormone, đặc biệt là hormone sinh dục đó. Khi mình nữ đó sau mãn kinh, hoặc là nam rồi đó, thì tất cả những cái hormone tăng trưởng nữa, thì những cái đó nó cũng sẽ giảm xuống, nó làm cho cái chuyển hóa của mình chậm lại. Nhưng mà thật ra là không đáng kể, mà những cái yếu tố khác bên ngoài á, nó mới là quan trọng, bao gồm là vận động. Như bạn nói là vận động nhá, thì sẽ có một cái là một ngày đi bộ ít nhất là 8.000 bước hoặc 10.000 bước. Thế thì cái đi bộ đấy dân văn phòng thì cực kỳ khó. Mình đeo tracker thì mình đo suốt ngày. Thì mình phát hiện ra nếu mà mình không chú ý, mà mình không tìm cách và tăng cái bước chân đi bộ của mình lên ấy, có khi một ngày mình đi bộ cả ngày chỉ 2.500 bước. Xuống gara, lên xe, đi đến cơ quan, lên văn phòng
Văn phòng chỉ có đi từ văn phòng ra toilet, văn phòng ra xuống lấy Grab đồ ăn 2.500 bước, tức là rất ít. Mà ngồi cả ngày như thế thì kể cả sau đó mình về mình có đi tập nhé, sau đó kể cả mình về mình có đi tập thì nó cũng không không cân bằng được, không compensate được cái số bước chân đi thiếu đấy. Cái thứ nhất. Cái thứ hai là nếu mà tập mà kiểu như tập weightlifting ấy, thì nó cũng không, mình cảm giác là nó đốt năng lượng cũng không bằng là ví dụ mình đi chạy hoặc là mình đi bộ bình thường. Thế thì cái cơ chế của nó là như thế nào Khoa? Quay về cái vấn đề cơ bản của mình thì như mình nói đó, cái basic á, nó đốt mới nhiều. Cái chuyển hóa căn bản nhất của mình nó đốt mới nhiều, đốt tới 60-80% rồi, đúng không? Thì những cái kia giờ do chuyển hóa, do ăn uống rồi những cái hoạt động khác thường ngày thì nó add up 20% hoặc là 30% hoặc lại. Nếu mà mình có tập luyện nhiều lắm nó cũng có thể thêm, nhưng mà để cái portion nó nhiều hơn rất nhiều thì không có. Vậy phụ thuộc vào cơ bản là cái phần lớn của người đó. Vậy thì quay lại cái chuyện là đi 7.000, đi 5.000, đi 1.000 bước mỗi ngày hoặc là đi 8.000 bước mỗi ngày, như mình nói là có khuyến cáo như vậy. Tại vì người ta rõ ràng những cái đó là người ta dựa trên những cái nghiên cứu để theo dõi. Có nghĩa người ta thấy cái khối lượng, cái người này vận động tới 7.000 bước mỗi ngày thì cái nguy cơ khác rõ ràng giảm đáng kể tuổi thọ kéo dài hơn. Thì đúng chứ không phải sai. Nhưng mà mình nói cái chuyện đó nói đi thì phải nói lại. Có nghĩa là những cái nghiên cứu theo dõi như vậy nó mang tính chất là thấy một cái association, thấy thêm một cái sự liên kết. Nhưng mà liệu là nó direct causal đó, có nghĩa là nó có thật sự là nhờ cái chuyện đi lại đó mà nó giảm tuổi thọ không? Thì đâu có. Tại vì mình phải nói về cái bằng chứng khoa học nó rất là phức tạp. Mình đang nói về cái mức độ low, đúng không? Mình đang nói về cái evidence ở đây chỉ là association thôi, có nghĩa là rất so với một cái direct evidence thì nó rất là khác nhau. Nên mình thấy ok đi, mình sẽ thấy cái người mà đi nhiều hơn thì họ sống lâu hơn. Nhưng mà mình quên mất là có rất là nhiều confounding factor khác. Có nghĩa là cái người họ đi nhiều hơn đó, họ ăn healthy hơn, họ có những cái mối quan hệ xã hội tốt hơn, họ sống stress hơn, họ ít trầm cảm hơn, công việc của họ có thể là relax hơn một cái người văn phòng đầy áp lực mỗi ngày. Họ chơi thể thao khác nữa, họ làm những cái khác nữa. Ủa sao không kể vô? Nhưng mà có kể nữa thì cũng không thể loại trừ được hết những cái confounding factor đó để có thể nói là ở đây là direct causal relationship đó. Nên cái khuyến cáo đi vài ngàn bước mỗi ngày là đúng, nhưng mà đủ chưa thì có thể là chưa đủ lắm, đúng không? Có một lần có đọc bài nghiên cứu người ta so sánh tuổi thọ của những người uống vang và những người uống vodka hay uống bia, thì họ bảo là uống vang là những người đấy sống sẽ là sống lâu hơn và khỏe hơn. Thế nhưng mà thật ra người ta lại nghĩ là thế đổi thế là uống vang là khỏe sống lâu, đúng không? Nhưng thật ra không phải, tại vì những người uống vang ấy ở châu Âu thì thường là dân quý tộc và dân có tiền. Đấy, thế thì ngoài ra cái lối sống của cũng healthy hơn và có thể là có điều kiện chăm sóc kinh tế y tế tốt hơn, thì chính vì thế họ sống lâu. Những người uống vodka cái đấy có thể. Thế thì nhưng mà nếu mà chỉ vì cái đấy mà bảo là uống vang sống lâu thì cũng không hoàn toàn là đúng. Thì nó cũng giống như là cái đi bộ mà như Khoa nói, đúng không? Tức là Đúng bảo rồi. nếu người nào chú tâm đi bộ nhiều thì có thể là lối sống của họ healthy hơn, nhưng mà không có nghĩa là cứ đi bộ nhiều là sẽ sống lâu. Chính xác. Nên mình phải nhìn một cái rất là đa chiều trong một cái vấn đề. Thì rõ ràng cái chuyện đó nó có một cái association thật, bằng chứng thật, nhưng mà liệu có trả lời câu hỏi là yes no cái này gây ra cái kia không thì chưa, đúng không? Vậy thì nhưng mà nên đi bộ chứ, nhưng mà nên đi bộ. Tại vì cái chuyện đi bộ vận động hơn mỗi ngày, như ví dụ như trường hợp của Linh đi, thì cái chuyện nên đi bộ là tại vì nó cũng sẽ tăng cái chuyển hóa vận động nhẹ nhàng trong ngày. Có nhiều cái loại chuyển hóa, trong đó cái chuyển hóa đó nó cũng đốt calo, nó cũng tốt, nó cũng đặc biệt là mình thấy máu rồi nó lưu thông, nó tăng cường cái sự lưu thông, nó rất là tốt chứ không phải là không. Thì là nên thì ví dụ như ở một cái người bình thường vậy đó thì họ có thể áp dụng rất là nhiều thứ do để tăng cái vận động nhẹ nhàng của họ mỗi ngày lên. Và đặc biệt có một cái này thì chắc chắn là cái này là chỉ cho Linh và mọi người, đó là cái hack. Cái hack này là đúng thiệt chứ không phải là hack bậy trên mạng. Thì cái hack này nó có evidence based. Thì cái người đó cứ vài tiếng mỗi ngày đó, nếu mà họ có khoảng 1 hoặc 2 phút rảnh hoặc là 30 giây rảnh á, cái 30 giây đó họ vận động rất là nhiều. Họ có thể chạy nhanh tại chỗ, họ đứng nhẹ tại chỗ, hoặc là họ squat 30 cao, có thể chạy lên xuống một thang, chỉ cần 30 giây thôi, 30 giây tới 1 phút thôi.
nó push cái nhịp tim lên đó một chút thôi, nhưng mà cái người đó về general health, về cái chuyển hóa, về cái lưu thông máu, về mọi thứ nó rất là hiệu quả. Không những là nó hiệu quả về cái sức khỏe mà nó còn vì hiệu quả về cái tinh thần, cái cognitive function, những cái sản phẩm chuyển hóa khi mà cơ nó phải vận động như vậy rất là nhanh trong một thời gian ngắn, hoặc là cái chuyện của tim nó phải co bóp nhịp tim mình bụp lên, nó rất là tốt cho về cả chuyển hóa và cả về chức năng não bộ nữa. Cái hack đấy thì làm rất là dễ thôi, đứng tại chỗ chỉ 30 giây thì mình làm cái burst khoảng độ 30 cái squat đi, làm thật nhanh vào là đúng rồi. Cũng chưa toát mồ hôi nhưng mà nhịp tim nó sẽ push lên thật. Những cái bằng chứng cho thấy cái điều đó nó rất là tốt, thì thật ra nên áp dụng. Rồi thêm một cái nữa, lúc nãy Linh có một cái câu hỏi của Linh là về cái những cái loại thể dục và cái vận động nào, ví dụ như resistance training hoặc là cái cardiovascular training thì nó khác gì nhau, tại sao mình thấy nó không đốt nhiều calo. Thì thật ra như mình nói, lúc nào nó cũng phải quay về lại cái basic hết, cái basic metabolism đó. Thì ví dụ như cái resistance training ở đây nó có một cái rất là hay là nó phát triển cái tế bào cơ, mà cơ là một trong những cái cơ quan lớn nhất của cơ thể để nó đốt năng lượng. Giờ có 2 cái nhà máy so với người có 10 cái nhà máy thì giờ chỗ nào đốt năng lượng nhiều hơn thì chắc chắn là cái bên 10 cái nhà máy thôi. Thì chắc chắn là như vậy. Cái người đó họ đúng là họ tập hôm đó thiệt, nhưng mà cái đồng hồ nó đo ra có đốt chừng đó thôi, nhưng mà chắc chắn là hôm đó cái tổng cái cơ thể nó cần đốt nhiều năng lượng để nó xây dựng lại cái cơ, nó sửa chữa lại cái máy móc đó. Và khi mà cái người đó về lâu dài long term họ có nhiều cái cơ thì chắc chắn họ đốt nhiều hơn thôi. Cân bằng nhiệt lượng của cơ thể thì sao? Thì Đúng có rồi. phải đấy là lý do mà tại sao người ta mình bơi thấy nhiều người bơi nhẹ nhàng so với bạn chạy hùng hục, nhưng mà bơi như Michael Phelps nổi tiếng là một ngày đốt 12.000 calo á, thì liệu có phải là cơ thể nó phải sản xuất ra nhiệt lượng để nó giữ ấm không? Thì có thể là chính vì thế nó đốt năng lượng nhiều hơn không? Đúng rồi, nhiệt lượng cũng là một cái năng lượng chắc chắn nó phải đốt để nó sinh ra nhiệt. Thì chắc chắn là ở một cái môi trường có thể lạnh hơn thì mình sẽ cần phải đốt nhiều năng lượng hơn để duy trì cái thân nhiệt là đúng. Chuyện đó chắc chắn có rồi. Y chang ở bệnh viện thì một cái bệnh nhân nhiễm trùng, họ đâu có nằm, họ đâu có vận động gì đâu. Một cái bệnh nhân sốt cao, họ đâu có vận động gì đâu, họ chỉ có nằm trên giường thôi, mà chắc chắn là mình phải cung cấp nhiều năng lượng hơn so với người bình thường. Chứ nếu không là cơ thể suy sụp liền. Tại vì cái người đó, cái cơ thể của họ đốt rất là nhiều năng lượng thời điểm đó để chống để làm những cái phản ứng viêm, để chống lại cái vi khuẩn hoặc là virus đang bị nhiễm đó. Thì chắc chắn là cái cơ thể họ phải đốt, và mình nhiệm vụ là phải cung cấp nhiều năng lượng hơn so với một cái người bình thường. Cái nhiệt độ cũng là một cái topic rất là hay thật sự mà nói, tại vì cái nhiệt độ bây giờ nó ổn định quá. Mình ở trong văn phòng mùa đông thì nó cũng ấm, mà mùa hè thì nó cũng mát. Cái nhiệt độ bây giờ ổn định quá, cái cơ thể mình nó cần phải hoạt động ở một cái môi trường nóng và một cái môi trường lạnh nhiều hơn vậy so với bây giờ. Thì người ta thấy cái chức năng của cơ thể đó là cái tế bào, gọi là cái cơ quan để sản xuất chính của cái tế bào đó, thì nó cũng sẽ hoạt động tốt hơn nếu mà mình thử thách ở môi trường lạnh và nóng như vậy. Thế thì có cách nào để đo được là tốc độ chuyển hóa của mình hiện tại đang là nhanh hay là chậm so với trung bình không? Thật ra tất cả những cái sản phẩm chuyển hóa nó cần phải có cái đường thải ra. Thì cái sản phẩm chuyển hóa của người, cái đường thải ra là CO2 thở ra, nên cái chuyện mà toát mồ hôi ra mỡ là không có đúng đâu, mà mình thở ra mỡ là đúng. Tại vì đốt mỡ thì nó sản phẩm chuyển hóa của nó là giống kiểu xe xăng đúng không? Đốt xăng thì nó ra khí thải đó. Thì mình cũng sẽ đốt mỡ, đốt glucose, đốt mọi thứ thì nó sẽ ra sản phẩm chuyển hóa là CO2. Thì dựa trên cái đó thì người ta có thể là đo được cái CO2 đó để người ta coi thử là cái chuyển hóa của mình đang là nằm ở mức low, mức medium hoặc là mức high. Nhưng mà thật ra đúng chứ không phải không. Nên thành ra nếu mà Linh coi những cái mà luyện tập, hoặc là những cái mà khi mà người ta đo một cái vận động viên chuyên nghiệp chạy trên một cái treadmill để coi thì cái mức độ chuyển hóa của người đó như thế nào, thì người ta phải gắn cái máy thở coi đo đúng lượng CO2 thở ra là nhiêu, ta estimate được, đo được. Nhưng mà phức tạp chứ không phải là không. Thế thì ngược lại, tại sao mình không đo cái VO2 max là cái nồng độ oxy đưa vào? Tại vì là phải có oxy đưa vào thì mới đốt được ra CO2 đúng không? Mà cái VO2 max thì mình thấy phần lớn các cái thiết bị fitness tracker ấy, nó đều có cái chỉ số đó.
Thật ra VO2 max á, cái nhiệm vụ của nó là để coi thì cái đa phần người ta coi để cái sức khỏe tuần hoàn tim mạch thì chính xác hơn. Còn cái direct nhất thì vẫn là cái CO2. CO2. Cái nào mình xài bao nhiêu mình thải ra bấy nhiêu thì là cái đó direct nhất. Thế nếu mà những bạn nào mà muốn giảm cân ấy thì nên luyện tập cách nào? Có 3 cách nhé. Một là tập resistance training này, weight training này. 2 là tập high intensity interval training này. Và 3 là tập kiểu cardiovascular. Thật ra high intensity interval training mình nghĩ cũng là tập cardiovascular, nhưng mình cứ nói đây, ý mình là kiểu như các bạn chạy ngày 5 cây số, chạy đều. Đấy, tốc độ cứ đều hết 5 cây. Thế thì 3 loại đấy thì theo khoa là cách nào giúp tăng được chuyển hóa một cách bền vững lâu dài và giảm cân được tốt nhất? Thật ra cái câu trả lời nó sẽ kiểu như nhiều người sẽ không có trông đợi câu trả lời. Cái câu trả lời là cái nào cũng được. Chắc chắn là cái nào cũng được, và tất cả những cái nghiên cứu mới nhất họ cũng cho thấy là cái nào cũng được và cái nào sẽ tốt, cái nào cũng sẽ tốt một cái. Nhưng mà bởi vì sau cái câu trả lời đó thì mình mới đặt ra một cái câu hỏi là cái mục tiêu của cái người đó là gì. Nếu mà chỉ là burn fat thôi, đừng có nói giảm cân, tại vì lúc này mình đã nói ngay từ đầu với nhau đó là cái cân nặng nó rất là relative. Hồi xưa người ta dùng, giờ mình đi nói là giảm mỡ thì chính xác hơn, tại vì mình muốn là mình giảm mỡ, mình không muốn là mất cơ. Tại vì mình mất cơ thì mình chết sớm, đúng không? Mình mất cơ là mình chết sớm. Thì mình, cái cạnh nữ cũng vậy, mấy bạn nữ uống quá đâu được, phải có cơ chứ cơ yếu quá thì cũng không được. Thì tập cái gì cũng được, đúng không? Vậy thì resistance training của nó có cái đặc điểm lợi ích của nó, cardiovascular training có những cái đặc điểm lợi ích của nó. Nếu mà được và tốt nhất thì mình nên duy trì cả hai. Cái mà resistance training mà nhiều người thì biết là để build cơ rồi, để build muscle rồi, nhưng mà thật ra nó nhiều hơn vậy rất là nhiều. Cái cơ của mình đó là một cái cơ quan. Trước đây người ta chỉ nghĩ là để vận động thôi, nhưng mà nó không phải vậy. Thứ nhất, nó là một cái cơ quan chuyển hóa, nó có hormone của nó tiết ra những cái hormone nó tốt cho não chẳng hạn, cognitive function cao hơn. Nếu mà vận động trước khi làm một cái test thì cái người làm như vậy thì cái test của họ, cái outcome của tốt hơn, cái kết quả tốt hơn. Cái resistance training ngoại trừ cái chuyện là để tăng cơ không thì có những cái yếu tố khác nó cũng rất là tốt, và thậm chí nha là ở người già. Tại sao những cái guidelines hiện giờ là phải khuyến cáo người già phải có resistance training, là tại vì cái mật độ xương của họ tốt hơn nữa, cái xương của họ khỏe hơn. Cái tỷ lệ một trong những cái nguyên nhân tử vong hoặc là giảm cái chất lượng cuộc sống của người già rất là nhiều, đó là cái gãy cổ xương đùi. Thì cái gãy cổ xương đùi đó là do cái xương nó bị yếu rồi, nó xơ hóa, nó bị gọi là gì đó là loãng xương đó. Trong tất cả những cái training đó, thì chỉ có mỗi cái resistance training là nó làm tăng duy trì cái mật độ xương thôi. Nên rất là nhiều bác sĩ nghĩ là tập gì cũng được, tập nhẹ nhàng. Không có đâu, cái đó là sai, quan điểm rất là sai. Không phải bác sĩ nào cũng đúng. Nên ví dụ như một người già tới khám 50-60 tuổi, một cái người phụ nữ hoặc là người lớn tuổi trong nhà cũng vậy, tới khám nó thấy đo mật độ xương ra loãng rồi, giờ nói về lười vận động nhẹ nhàng, nhưng mà nói vậy không đúng. Vận động đó nó không có làm tăng duy trì cái mật độ xương, mà phải là resistance training. Vậy thì đó là những cái mà mình khuyên bệnh nhân là nên duy trì, là tại vì có những cái tốt về cơ, về cognitive function, về chống loãng xương về già là rất là phù hợp, đúng không? Còn đương nhiên cái chuyện cardiovascular là tại sao mình cũng nên bỏ nó vô cái chuyện luyện tập của mình, là tại vì cái chức năng tim phổi đó là nó cũng rất là quan trọng. Như lúc đầu mình cũng nói là về cái kinh nghiệm giảm cân của mình thì vừa rồi cách đây 2 tháng gần đây thôi, mình có một cái breakthrough, là cái đấy là nó tạo cho nó tăng cái tốc độ giảm cân của mình một cách nhanh nhất. Là mình ăn thường 6 giờ, xong đó tầm độ 7 giờ 7 rưỡi bắt đầu mình đi chạy, nhưng mình không phải chạy nhanh, mình chỉ chạy 5 cây số thôi. Lúc đầu mình chỉ nghĩ là chạy để giảm stress và cũng là để cân bằng cái vận động ở trong ngày. Thế nhưng mà sau đó thì về có tìm hiểu một cái vấn đề về glucose trong máu, thì mình nghĩ như này nhé. Có phải là tại vì mình ăn ấy, đầu tiên là mình nạp năng lượng vào cơ thể này, và sau đó lúc mà mình chạy ấy, thì mình sẽ đốt ngay toàn bộ cái glucose vào trong máu đấy, và thậm chí mình cả glycogen storage, đúng không? Thì bắt đầu mình lên giường đi ngủ độ 10 giờ 11 giờ mình đi ngủ, thì ngay lúc đấy hoặc là ngay sau đó là cái đường của mình là mình đốt hết rồi.
Thế trong cả cái thời gian ban đêm cho đến 8 giờ sáng hôm sau, cơ thể cần năng lượng làm gì? Nó đốt mỡ. Thế thì bình thường những cái lúc mà không còn đường nữa thì cơ thể sẽ đói, ban ngày thì mình sẽ tìm cái ăn. Thế nhưng mà ban đêm ấy thì mình rõ ràng là mình ngủ rồi thì mình không cảm giác đói. Thế thì mình nghĩ là chính vì cái lý do đấy là nó đốt hết các cái năng lượng dự trữ của mình, và bây giờ bắt đầu phải lôi mỡ ra đốt, thì mình cảm giác không phải gọi là giảm cân mà gọi là mình giảm mỡ rất là nhanh. Thế thì cái đấy có đúng không Khoa? Về cái outcome thì có thể đúng, nhưng mà cơ chế thì có thể sai. Thì Ừ. thì giờ ví dụ như Linh tương tự ăn một portion phần ăn thì nó vào máu hết liền là đâu có. Để nó tiêu hóa cái đó, nó thu, nó chuyển hóa hết đó vài tiếng là Ừ. nó cần nhiều thời gian lắm, chứ nó không có thể nào mà chừng đó đi vào hết. Mà thêm một cái nữa là cái đường huyết trong máu á, nó phải duy trì ở mức ổn định, đúng không? Cái mình không có muốn đường nó quá cao, không quá thấp. Vậy tại sao cái insulin tăng cao? Tại vì cái đường cao là nó phải tăng đều cái insulin để nó duy trì cái điện xuống liền. Thì có Ừ. nghĩa như thế nào đi chăng nữa thì cái đường máu của mình nó sẽ luôn duy trì mức ổn định. Nếu mà nó không ổn định nó bất thường rồi, nên thành ra là phải ổn định. Vậy thì có nghĩa là cái chuyển hóa nó xảy ra liên tục. Đường từ đồ ăn đi vô là nếu mà nó cao rồi đã tích trữ liền rồi. Thì cái chạy bộ vận động sau khi ăn á, đúng là nó có rất là hiệu quả trong cái chuyện là người ta thấy là làm cho cái đường đó nó ngay lập tức có thể là được tiêu hao, có thể là làm cái độ nhạy cảm của insulin nó hiệu quả hơn. Đúng, làm cho duy trì mức đường huyết ổn định hơn, điều đó hoàn toàn đúng. Nhưng mà liệu là cái suy nghĩ rất là đơn giản là mình đốt hết cái đường của mình ăn rồi thì nó có đốt mỡ hay không, thì cái chuyển hóa của cơ thể nó phức tạp hơn như vậy nhiều. Cái chuyển hóa của cơ thể mình nó không có đơn giản vậy. Tại vì cái cơ khi mà Linh mới sử dụng á, nó không có đốt liền cái glycogen đâu, nó có những cái chất khác để nó đốt trước. Nó đốt trước, nó tạo năng lượng liền, rồi sau đó nó mới dùng cái glycogen từ trong cơ đó nó Ừ. đốt, chứ nó không có dùng cái kia đâu. Tại vì sao? Tại vì giả sử đi nhà mình, giờ mình đi hết, xe mình đi hết xăng đi, mình đâu có đi thêm 10 cây số để mình kiếm trạm xăng xa xôi đâu, mình đâu có ra cái bãi xăng xa xôi để mình đốt. Mình phải lấy liền xăng ở đó. Nhiệm vụ của mình là mình phải lấy liền xăng ở đó. Giờ cái cơ mình đang thiếu năng lượng, mình lấy ở đâu? Mình lấy liền cái năng lượng dự trữ đó để mình sử dụng. Chứ cái nhu cầu cơ thể mình nó không thể nào mà nó phải đi thêm rất là lớn nữa, nó phải dùng rất là nhiều cái chuyển hóa khác, nó phải cắt mở rồi nó đốt. Ừ. Tại vì nó tốn quá nhiều các bước, và nó tốn quá nhiều enzyme, nó tốn quá nhiều cái bước chuyển hóa, rồi từ mỡ, rồi nó đốt mỡ, rồi nó di chuyển amino acid, cholesterol về về cơ, rồi từ đó mới đốt. Nó không có làm cái chuyện đó đâu, nó Ừ. sẽ không bao giờ làm cái chuyện đó. Nó lấy glycogen ngay trong cơ để nó đốt. Rồi. Đốt được hết cái glycogen trong cơ đó khó lắm, đúng không? Chưa kể là một cái người vận động luyện tập, họ cái survival rate họ cao là tại vì họ dự trữ quá tốt. Để đốt hết cái đó thì chạy 2-3 tiếng, đúng Ừ. không? Chưa kể là chưa chắc là đốt hết nữa. Giờ một cái đứa bé, một cái người phụ nữ ốm thì có thể may ra. Chứ giờ ví dụ như đàn ông khỏe mạnh đốt sau hết mà để chuyển qua tới mỡ, chưa đụng tới cái mỡ đâu, chưa đâu, không dễ Ừ. đâu. Ừ. Thành ra Ừ. cái chuyển hóa nó phức tạp hơn như vậy nhiều. Ừ. Mình cứ nghĩ là ăn vô thôi, đốt cái đó đi. Cái cơ thể mình mà nó so easy vậy thì mình đâu có survive được, đúng Thế có cách không? nào mà đụng nhanh được đến mỡ không? Cái gọi là fat mobilization và sau đó oxidation đấy. Thật ra là khó lắm. Nó có bán rất là nhiều cái, kiểu như là những cái, thực phẩm chức năng, là hy vọng ví dụ như những cái thực phẩm chức năng nó với cái, mang tính chất là, thôi mình sẽ đưa mỡ vào tế bào nhanh hơn, đốt mỡ. Ừ. Nhưng mà thật ra là khó, tại vì cái cơ thể mình nó tồn tại hàng hàng triệu năm rồi, cái loài người đã tồn tại rất là lâu rồi, ờ, Ừ. bao nhiêu ngàn năm rồi, thì cái tế bào nó biết nó phải làm gì, nó nó sẽ lấy cái nguồn nào trước, rồi tiếp theo là cái nguồn gì, rồi sau đó Ừ. rồi nó mới dùng mỡ. Mà để đốt được tới mỡ thì chắc chắn phải vận động vài tiếng trở lên, Ừ. may ra cái lượng glycogen trong cơ nó thâm hụt thì nó mới đốt. Nhưng mà chắc chắn là lúc nào nó cũng sẽ ưu tiên đốt cái mà nó có sẵn trước hết. Ừ. Nên thành ra mình mới nói á, nên rất là có cái meals rất là lớn là thôi thì vận động buổi sáng. Tại vì sau một định trước fasting rồi train á, thì nó đốt mỡ hiệu quả hơn. Thì thật ra nó không không hiệu quả hơn một tí xíu đâu hết.
về cái cuối cùng á, thì cái cơ thể mình nó cũng phải coi tổng năng lượng là bao nhiêu, cái lượng mình ăn vô bao nhiêu, rồi cái thời gian mình ăn, cái chất lượng mình ăn, cái loại thực phẩm mình ăn nó có làm cho cái tích trữ mỡ nhiều không, hay là nó dễ đốt. Đó, nên phần ra đằng nào muốn cắt mỡ thì bắt buộc là phải cut calorie, chứ fasting training thật ra mình không khuyên mọi người là nên fasting training đâu, tại vì cũng có cái lợi của nó chứ không phải không. Nhưng mà bản thân mình, ví dụ như mình thích rất là heavy, đúng không, thì mình phải có năng lượng chứ. Giờ nếu mà những cái năng lượng cần thiết của mình mà nó xuống á, thì hôm đó mình thật ra mình tập không hiệu quả thì nó lại mình muốn đốt nhiều, đúng không, mình muốn cái chuyển hóa của mình phải nhiều, cái cơ mình phải vận động nhiều. Bây giờ mình không vận động nổi thì giờ cái nào lợi hơn, đúng không? Thì bây giờ đang rộ lên cái trend intermittent fasting nhá, nhịn ăn gián đoạn. One meal per day, OMAD cũng là loại fasting 16/8 chẳng hạn. 8 tiếng còn 16 tiếng là nhịn. Hoặc là có những bạn thì nhịn ăn có thể tầm 5 ngày, 7 ngày không ăn gì, gọi là fasting trường kỳ luôn. Thế thì cái suy nghĩ của Khoa là bác sĩ đối với cái trend đấy nó như thế nào, và cái cơ chế của nó là gì? Cái đó thật ra tất cả những gì mình nói không phải là dựa trên suy nghĩ của mình không, mà dựa trên tất cả những cái đều là bằng chứng rất là solid hết. Mình dựa trên bằng chứng để mình nói. Tại vì bằng chứng á, thì Linh biết là bằng chứng 10 năm trước có thể sai, mới hôm qua vẫn có thể sai, rất là nhiều bằng chứng nó có thể sai, nên mình phải dựa trên nhiều bằng chứng. Thì về fasting á, thì thật ra nó rất là trending, và những cái benefit hiện giờ nó có là cho thấy cái điều đó, chứ không phải không. Đó là lý do mà Dr. Osumi thì cái người đó được nhận giải Nobel y học năm 2016 là về cái autophagy, là về cái tự thực bào đó, nó xảy ra khi mà cái cơ thể ở một cái mức độ đói nhất định đó. Thì đúng là fasting nó có nhiều cái lợi ích của nó, và thậm chí là bây giờ những cái nghiên cứu thì người ta cho thấy là lợi ích nhất là nó tăng cái độ nhạy cảm insulin lên, nó làm cho cái cơ thể chuyển hóa nhạy cảm hơn, tốt hơn. Những cái chuyện đó rất là tốt. Và bên cạnh đó thì cái autophagy nó làm trong cái giai đoạn fasting, nó làm dọn dẹp những cái chất chuyển hóa mà dơ cặn, hoặc là những cái lỗi sai trong DNA đó, nó có thể làm những cái chuyện đó, thì làm cho cái cơ thể nó những cái trend anti aging lên. Cái chuyện đó là đúng chứ không phải sai. Thì mình cũng là một phần của mình, thì mình thấy cái chuyện đó nó phù hợp. Mình thấy rất là phù hợp dựa trên tất cả những cái bằng chứng đó. Có nghĩa là mình nên như vậy để cho cái cơ thể mình nó cần thời gian rest, cái ruột nó cũng cần thời gian rest, và tất cả những cái chuyển hóa nó cũng vậy. Nếu giả sử những bạn nào ung thư thì sao? Nếu các bạn đấy mà cứ nhịn ăn trường kỳ thì có phải những tế bào ung thư mà tế bào cần năng lượng nhất để mà nó phát triển nhanh, đúng không? Nó chia tách nhanh, phát triển nhanh. Thì còn nếu mà những bạn ung thư thì cứ nhịn ăn thì có phải những tế bào nó sẽ chết trước không? Điều đó, cái đó nó phức tạp hơn như vậy nhiều. Mình dựa trên cơ chế từ tế bào học, về sinh học, về hóa học. Nhưng mà để áp dụng, để mình translate tất cả những cái research đó trở thành cái clinical, thì nó còn một cái đường rất là dài. Và thật sự là không ai dám thử. Chưa có bạn nào dám bỏ đói bệnh nhân ung thư à? Đúng, nếu mà để gặp một bệnh nhân ung thư và để nói thôi về nhịn ăn đi, thì thật ra không ai dám thử, tại vì nó vi phạm cả về y đức, về cả những cái khác nữa, nên cái chuyện đó là không ai dám thử, trừ khi là cái người đó họ kiểu như là AMA á, có nghĩa là không nghe y lệnh bác sĩ đó, họ quyết định là ok thôi, giờ y học là không có thể nào mà cứu họ nữa, thì có thể họ thử cách đó. Mình sẽ đưa ra hết tất cả những cái lời khuyên đúng, nhưng mà cuối cùng cái quyết định đó là phụ thuộc vào bệnh nhân. Nên dựa trên với cái logic đó thì mình cũng có thấy có lý đó, nhưng mà để translate nó trở thành một cái clinical practice thì mình nghĩ là đường còn dài lắm. Còn Đúng chưa có evidence, đúng không? Mà cái cơ chế nó không chỉ đơn giản là như mình nghĩ. như mình nói đó, cái cơ thể mình chắc chắn nó sẽ sử dụng hết cái nguồn dự trữ, còn rất là nhiều nguồn dự trữ. Mà giờ giả sử cái tế bào đó, ung thư đó nó chưa chết, mà những cái tế bào khác chết, thì đôi khi là có vấn đề nặng đó. Rồi chưa kể là cũng có thể đó là lý do mà mình nói ngay từ đầu là cái người mà có cái khối lượng cơ cao hơn đó, thì khi mà một cái biến cố về bệnh lý xảy ra thì họ sẽ sống lâu hơn cái người mà có khối lượng cơ hoặc là cái BMI thấp hơn.
Thì mình cứ nghĩ tưởng tượng là như một cái nhà mà xây mà nền móng nó chắc đi thì gặp bão thì chắc chắn là nó sẽ chịu được tải tốt hơn là những cái nhà tranh, đúng không? Đúng rồi, nên thành ra cái suy nghĩ đó thì cũng hay, chứ không phải không. Hồi xưa, cách đây nhiều năm thì mình cũng nghe về những cái trường phái đó, nhưng mà mình nghĩ là, giờ với tư cách là bác sĩ thì khó để cho mình có thể nói đó là đúng hay sai lắm, tại vì, Ừm. mình đâu có bằng chứng đâu. Rồi, thì mình rất là cảm ơn Khoa đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay, và mình nghĩ là mình tìm hiểu về metabolism nó khá nhiều về cơ chế chuyển hóa của cơ thể. Thế nhưng mà hôm nay nghe thì vẫn học được thêm rất nhiều điều, và mình cũng vỡ ra được một vài cái là mình hiểu nhầm. Thế thì hy vọng là Khoa sẽ có có thời gian dành cho chương trình và sẽ còn quay lại vào những cái số khác. Cảm ơn Linh cũng như là chương trình đã mời mình hôm nay. Nói chung là chia sẻ kiến thức cho mọi người đó là cũng là một cái niềm vui. Thì, đặc biệt là cũng nhờ mấy cái câu hỏi của Linh cũng rất là hay, nên mình cover được khá là nhiều. Khoa có một cái như mình biết là Khoa có một cái Instagram account là Dr. Khoa Trần. Thế thì mọi người nếu mà cần những cái healthy tips mà evidence based nhé, evidence based và science based, có chứng minh khoa học rõ ràng thì hãy follow Khoa qua Instagram ha. Rồi, cảm ơn Khoa dành thời gian đến với chương trình.